Thanh xin kính chào tất cả các cô chú, anh chị em cùng các bạn. Hôm nay em Thanh sẽ vào bếp chia sẻ hai món sữa chua mát lành cho mùa hè rất là dễ làm, đó chính là sữa chua úp ngược, mịn dẻo, không no bị đổ, và sữa chua trái cây chanh leo có vị chua chua ngọt ngọt, thơm ngon, vô cùng hấp dẫn. Nào xin mời tất cả các cô chú anh chị em sẽ cùng em Thanh bắt đầu nhé. Điều gồm có 1 lít sữa tươi không đường, 2 hộp sữa ông thọ và 1 hộp sữa chua không đường. Ở đây thì em dùng sữa chua không đường và sữa tươi không đường. Thì em thấy là khi mà mình làm sữa tươi không đường và sữa chua không đường ấy, thì cái vị của nó sẽ ngon hơn là mình làm sữa có đường. Một lưu ý cực kỳ quan trọng, trước khi mà mình làm sữa chua thì cái sữa cái này mình sẽ để ở ngoài nhiệt độ phòng khoảng chừng 1 đến 2 tiếng. Khi nào mọi người giờ cái hộp sữa chua của mình nó hết cái hơi lạnh thì khi đó mình mới mang ra làm sữa chua nhá. Nếu như mà mọi người không kỹ ở cái công đoạn này thì cái mẻ sữa chua của chúng ta nó cũng sẽ không. 2 hộp sữa đặc thì mọi người thích loại sữa đặc nào thì mình sẽ làm loại sữa đặc đó. Nhưng mà sữa đặc thì mọi người nên lựa chọn những cái loại sữa đặc nó có cái độ đạm cao, độ sánh mịn cao, thì khi mà ra thành phẩm sữa chua thì nó sẽ sánh mịn hơn rất là nhiều. Mà sữa đặc ấy cũng không phải là yếu tố quyết định cho cái món sữa chua. Nó chỉ là một cái chất tạo độ béo hơn, độ ngọt hơn so với món sữa chua của chúng ta. Và em sẽ nói rõ hơn vấn đề này ở phần cuối video nha cả nhà. Làm sữa chua thì mình sẽ tiệt trùng tất cả các dụng cụ mà liên quan đến việc làm sữa chua nha cả nhà. Nồi em ủ, rồi cái muôi em múc đó, cái muôi mà em múc sữa chua thì em cũng tiệt trùng hết bằng nước sôi 100 độ, qua nước sôi thôi chứ em không nấu. Một điều lưu ý là khi mà mình tiệt trùng tất cả những cái liên quan đến nắp nhựa ấy, hộp nhựa, thì mọi người nhớ là mình sẽ để cho cái nước nó nguội bớt đi thì mình hẵng tiệt trùng. Ví dụ như em thì em sẽ tiệt trùng những lọ thủy tinh trước, và sau đó nước nó nguội bớt rồi thì em mới tiệt trùng những cái nắp đậy. Đây cũng là khâu cực kỳ quan trọng khi mà mình làm sữa chua, cũng là yếu tố quyết định xem sữa chua thành hay bại. Bởi vì những dụng cụ mà khi mà mình làm sữa chua nó chưa được tiệt trùng ấy, thì những cái con vi khuẩn nó có hại ấy, thì nó sẽ sinh sôi lầy lở ở trong sữa chua, nó sẽ khiến cho mẻ sữa chua của chúng ta không còn được ngon nữa, bị cháy nhớt và không còn độ sánh mịn nữa. Sau đó mình sẽ để khô trước khi làm. Thì đến công đoạn làm sữa chua, em sẽ đổ 2 cái hộp sữa đặc vào trong nồi, và sau đó thì em sẽ tráng nước sôi 100 độ C vào 2 cái hộp sữa đặc đó. Tổng cộng là 3 hộp nước sôi 100 độ. Mỗi một hộp đúng bằng cái lượng một hộp sữa đặc mà mình mới đổ vào bên trong. Tỷ lệ giữa sữa đặc và nước sôi 100 độ là 1 và 1,5, tức là 1 sữa đặc thì mình sẽ đổ vào 1,5 nước sôi 100 độ. Sau đó thì mình sẽ dùng cái môi, mình sẽ quấy đều lên. Cả nhà không nên đổ quá nhiều nước sôi vào trong cái phần sữa đặc này, thì nó sẽ khiến cho sữa chua của chúng ta sẽ dễ bị đâm đá và sẽ bị tách nước. Sau đó mình sẽ quấy đều sữa và nước, và mình sẽ đổ vào đây là 1 lít sữa tươi không đường. Rồi mình sẽ quấy cho đều, và mình sẽ dùng cái nhiệt kế để mình đo xem là nhiệt độ sữa lúc này nằm trong khoảng từ 42 đến 45 hoặc 46 độ C cũng được. Khi nhiệt độ của sữa đã đủ rồi thì em sẽ cho men cái, tức là sữa chua không đường vào đây, và em tiếp tục quấy đều. Ý là khi mà mình quấy, trong khi làm sữa chua thì mình quấy hết sức nhẹ nhàng, đều và theo một chiều. Kiểm tra nhiệt độ của sữa chưa đủ nhiệt độ từ 42 đến 45 độ C thì chúng ta sẽ đưa cái nồi lên bếp và đun với lửa nhỏ, được tới khi nào đủ nhiệt độ mong muốn thì mình mới đổ sữa chua men cái vào. Nếu mà mình không có dụng cụ đo nhiệt độ của sữa, mình sẽ lấy bàn tay của mình áp vào bên hông của cái nồi sữa của chúng ta ấy. Khi cái nhiệt độ ở nồi chúng ta mà nó nóng nhá, thì tức là nóng ở trong cái giới hạn mà mình có thể chịu đựng được, thì lúc đó sữa của chúng ta đã đủ. Còn nếu không thì khi mà em làm 1 hộp sữa tươi, 2 hộp sữa đặc 380g này và 1 hộp sữa chua, thì em thấy nhiệt độ khi mà mình quấy xong á là nó đủ 45 độ, và cho men cái vào mình quấy đều, và sau đó thì mình sẽ vớt bọt ở trên bề mặt đi để cho sữa chua chúng ta sẽ được mịn hơn. Và sau đó thì mình sẽ múc vào những cái
hũ đựng sữa chua. Vừa múc sữa chua vào trong nọ, sau đó thì mình lại quấy lại cái sữa ở trong nồi, quấy hết sức nhẹ nhàng để cho sữa đều. Sau đó mình lại múc một nọ sữa chua tiếp theo, cứ lần lượt như thế những nọ tiếp theo. Là khi mà mình quấy sữa trong quá trình làm sữa chua là mình chỉ quấy một chiều thôi. Ví dụ như mình quấy tròn theo chiều của kim đồng hồ thì mình sẽ quấy từ đầu đến cuối cũng theo một chiều kim đồng hồ đó thôi, chứ mình sẽ không quấy theo cái hướng khác. Nếu quấy theo hướng khác thì sữa chua của chúng ta nó sẽ không đông lại được. Khi mà ra những cái hũ sữa chua như thế này rồi thì em thấy có bọt thì em sẽ lấy cái thìa nhỏ, em sẽ vớt những cái bọt ở trên mặt của những hũ sữa chua. Đây thì em sẽ tận dụng cái thùng xốp để ủ sữa chua. Cái ruột nồi cơm điện này, do là cái thùng xốp của em nó bị thủng nên là em dùng cái nồi cơm điện này để tận dụng tất cả những cái gì mà trong nhà em có thôi. Sau đó thì em sẽ cho nước vào trong cái ruột nồi cơm điện này. Mình sẽ cho nhiệt độ vào đây, cho nước vào nhiệt độ khoảng tầm 50 độ C. Nếu như mà mình không có nhiệt kế thì mọi người có thể rờ vào ở cái hông của cái nồi ấy. Nó nóng đến mức mà mình chịu được là được. Nếu như nó là nước 100 độ C thì mọi người có thể đổ vào đây hơn một nửa nước sôi, non nửa nước lạnh là được. Của nước lên maximum 60 độ cũng được. Rồi sau đó thì em sẽ xếp những hũ sữa chua vào trong cái nồi này. Và em sẽ phủ lên một tấm khăn xô sạch. Tấm khăn này có tác dụng là khi mà nước ở phía dưới ấy, bị hấp hơi lên phía trên thì cái khăn này nó sẽ giữ nước lại và nước sẽ không bị nhỏ vào trong cái sữa chua. Của nước lên maximum 60 độ cũng được. Rồi sau đó thì em sẽ xếp những hũ sữa chua vào trong cái nồi này. Và em sẽ phủ lên một tấm khăn xô sạch. Tấm khăn này có tác dụng là khi mà nước ở phía dưới ấy, bị hấp hơi lên phía trên thì cái khăn này nó sẽ giữ nước lại và nước sẽ không bị nhỏ vào trong cái sữa chua. Cái thùng sữa chua của mọi người mà nó không bị thủng ở phía dưới đáy ấy, thì mọi người có thể xếp sữa chua vào một bên, còn một bên mình sẽ đặt một can nước hoặc một nồi nước nhỏ tầm độ khoảng 55 độ C mình sẽ để bên cạnh, còn mình sẽ để sữa vào một bên, như thế cũng được. Mình có thể ủ bằng nồi cơm điện hay bằng thùng giữ nhiệt, nói chung là có gì thì mình sẽ ủ đó. Chúng ta sẽ ủ sữa chua trong vòng 8 đến 10 tiếng và trong suốt quá trình ủ thì sẽ không xê dịch thùng ủ sữa chua. Sẽ đi làm siro chanh neo hay còn gọi là mứt chanh neo. Em sẽ cho một cái bát, sau đó thì em sẽ cho cái rây và em sẽ cho bộ chanh neo và em sẽ cho chanh neo lên cái rây này để cho nước cốt nó nhỏ xuống phía dưới. Chỉ lấy nước cốt thôi. Khi mà cắt chanh neo ấy thì cả nhà lưu ý là mình chỉ cắt gọi là 9 phần, mình còn lại một phần phía dưới ấy. Khi cắt thì chanh neo nó sẽ không bị chảy nước ra bên ngoài. Nếu như mà không làm thì cô chú anh chị em nhà mình có thể đi mua sẵn. Em thấy người ta bán khá là nhiều, nhưng mà khi mà làm thì em thấy là chất lượng chanh neo nó thơm hơn và vị của nó ngon hơn nữa. Em sẽ chắt lấy nước, nọc lấy nước cốt của chanh neo và hạt thì em sẽ không bỏ đi nhá. Em sẽ để lại đây để tí nữa em sẽ làm món nước chanh neo, nước giải khát chanh neo cũng rất là ngon. Ở đây thì em có 120g nước cốt chanh neo và em có cho vào đây một ít cái hạt chanh neo để trang trí nhìn cho nó đẹp. Sau đó thì em sẽ cho vào đây 60g đường. Mình sẽ bật bếp lên đun sôi cái hỗn hợp chanh neo và đường. Sau khi mà chanh neo với đường đã sôi lên rồi thì mình sẽ hạ bớt lửa và mình sẽ tiếp tục khuấy để cho nó đỡ bị khét dưới đáy nồi. Khuấy cho đến bao giờ mà cái nước chanh neo của chúng ta nó sền sệt lại là được. Mình sẽ canh chanh neo thật là cẩn thận để chanh neo không bị quá lửa. Chỉ cần chanh neo có độ như trong video là được. Sau đó thì mình sẽ tắt bếp. Mình sẽ cho ra hũ thủy tinh bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh để dùng dần.
Nếu khi mà ra thì nếu mà mình gặp cái trường hợp mà cái siro của mình nó bị cứng quá thì mọi người có thể đặt cái hũ siro của mình lên cái bát nước nóng ấy, thì cái siro của mình nó sẽ mềm ra. Và siro này làm rất là tiện. Ví dụ như là nhà có nhiều chanh leo đến kỳ thu hoạch thì mình cũng có thể làm để trong tủ lạnh, mình dùng dần, mình pha nước mát mình uống cũng rất là ngon. Gần đến giờ sữa chua của mình ủ đã được thì em sẽ cho chanh leo vào những cái túi nhỏ nhỏ như thế này. Em sẽ lấy cái cán thìa, sau đó thì em sẽ múc một ít siro chanh leo và em sẽ bỏ vào trong cái túi và em sẽ dàn nó ra như thế này. Lần lượt thì em sẽ cho vào các túi. Mình sẽ quết chanh leo trước và sau đó thì mình sẽ cho sữa chua sau. Em đã cho chanh leo ra vào những cái túi như này chỉ một phần thôi cả nhà, còn lại mình sẽ cất trong tủ lạnh. Và bây giờ thì em sẽ đi thu hoạch sữa chua. Đó, đây là nồi sữa chua em sẽ nhấc ra, và ở phía trong này là sữa chua hũ, mình sẽ nhấc ra. Rồi em sẽ khi mà lấy ra thì em sẽ nhẹ nhàng lấy ra, hết sức nhẹ nhàng lấy ra nha. Cả nhà có thể nhìn thấy em đổ ngược được này. Đó, nói chung là mình làm dụng cụ gì cũng được cả nhà. Đó, những phần mà ở phía dưới như thế này thì em sẽ lấy ra một cách nhẹ nhàng để cho nước nó không dính vào hũ sữa chua của mình. Đây là thành phẩm. Em sẽ úp ngược cho mọi người xem. Không, cái nào úp ngược cũng được cả nhà. Đó, cái này em cũng úp ngược được. Và gần như lần nào em cũng thành công, kể cả lần 2 hộp sữa đặc hay là 1 hộp sữa đặc. 1 hộp sữa đặc thì em phải cho lên bếp nấu, sau đó thì em cũng làm như em đã hướng dẫn mọi người đó, cho lên bếp nấu và mình kiểm tra cái nhiệt độ của sữa đúng 45 độ thì em sẽ cho sữa cái vào. Em thấy rằng là cho 2 hộp sữa đặc 380g thì thấy rằng là cái độ ngọt của nó vừa phải. Nếu mà ai mà mình thích ngọt hơn một xíu nữa thì mình có thể cho 1 lít sữa tươi không đường và 1 lít sữa đặc. Còn men cái thì mình chỉ cần dùng 1 hũ men cái thôi. Còn ai mà thích ngọt, độ ngọt vừa thì mọi người có thể cho 2 sữa đặc. Đó, 2 sữa đặc như em làm trong video ngày hôm nay. Còn thường thì nếu mà không làm cho cháu em ăn mà thường cho em ăn hoặc là mẹ em ăn thì em sẽ làm ít ngọt. Tức là em chỉ cho 1 hộp sữa đặc thôi. Có khi em cho rất ít sữa đặc. Và sau đó thì em cho lên bếp, em nấu sữa lên đủ nhiệt độ và em cho men cái vào. Thì lần nào cái hũ sữa chua của em khi mà úp ngược nó cũng không có bị gọi là bị sánh hay là bị đổ ra ngoài hết. Em sẽ nắp tất cả những cái nắp này, sau đó thì em sẽ bỏ những cái hộp sữa chua này vào trong ngăn mát tủ lạnh nha cả nhà. Nói chung là theo em thấy thì cái nguyên tắc để thành công sữa chua đó chính là mình quản lý nhiệt độ của sữa khi mà mình làm sữa chua tốt. Cộng với lại mình tiệt trùng tất cả những cái dụng cụ khi mà mình làm sữa chua ấy, thì mẹ nào cũng thành công luôn cả nhà. Cả nhà cứ thử cái công thức em chỉ xem sao. Đây là cái nồi sữa chua em đã ủ này cả nhà. Đấy, em ủ bằng nồi. Rồi, đấy, cả nhà có thấy nhìn này nó sánh không? Đó. Và bây giờ thì em sẽ cho sữa chua này vào trong cái túi. Đây, những cái túi mà em đã để chanh leo. Đây rồi. Trời, làm cái này đúng là nếu như mọi người có cái dụng cụ mà mình cho sữa chua vào, sau đó thì mình dụng cụ mà người ta hay cho sữa chua vào trong túi ấy, thì làm nó sẽ dễ hơn rất là nhiều. Khi mà làm sữa chua mà qua cái phễu này cả nhà, nó đối với em thì nó cho qua phễu thì nó hơi khó khăn một chút. Tại vì cháu em bảo là bây giờ có cái trend gọi là
ở ngoài người ta bán nhiều cái sữa chua túi như này lắm thì làm thử, và hôm nay là đầu tiên em làm thử nhà thì có mấy cái chun kia, thế nên là em sẽ quyết định là làm theo một số trang hướng dẫn. Khi mà cho ra túi này thì mình sẽ xoáy cái bịch lại nha cả nhà. Sau đó thì mình sẽ cho một vòng cái dây như thế này và mình xỏ sang bên này. Sau đó thì mọi người sẽ kéo ra thì cái túi của mình nó sẽ thắt nút. Cái sai lầm của em khi mà làm video này đó là cái dây cái này là cái dây buộc giày của em nó hơi to, thế nên là khi mà mọi người dùng dây ấy, mọi người nên dùng những cái dây mà nó nhỏ hơn chút xíu, và dây mà không giãn nhá, không giãn tức là nó không có đàn hồi quá thì sẽ tốt hơn là em dùng cái dây này. Thực sự dùng cái dây này em vận dụng hết cả năng lực, vận dụng hết cả những cái gì mà mình có để làm ra những cái túi sữa chua theo yêu cầu như thế này. May mà có cháu em giúp sức nữa. Đó. Đó. Đấy, sau đó thì mình sẽ cứ lần lượt mình làm các túi thôi. Đây là lần đầu tiên em làm này nên là có rất là nhiều cái bỡ ngỡ. Đây là cái mâm sữa chua mà em đã làm xong nha cả nhà. Ở trong cái tủ lạnh, hũ sữa chua thủy tinh ở trong tủ lạnh thì em lấy ra để bày cho mọi người xem. Bây giờ thì em sẽ cất vào trong tủ lạnh nha. Đây là thành phẩm sữa chua Chanel mà em đã làm, và sau khi làm xong thì em để trong ngăn đá tủ lạnh. Và bây giờ đã được 14 tiếng rồi, em sẽ cắt ra và thử xem là nó có bị đóng đá không cả nhà nhé. Đấy, nó rất là mịn và không bị đóng đá. Các bé rất là thích ăn cái món sữa chua Chanel đóng túi như thế này. Nó dẻo và không bị đóng đá. Ăn thì sẽ có vị chua chua ngọt ngọt của chanh leo, rất là thơm luôn. Và khi mà các bé cháu em ấy ăn thì các bé rất là thích. Thì mọi người cứ thử làm cái sữa chua chanh leo này xem, em thấy ăn cũng rất là thú vị. Nó không có ngọt như là đây, kem. mọi người có thể nhìn thấy này, em có mỗi hũ sữa chua này thôi. Đó, mọi người có thể nhìn thấy khi mà mình làm xong rồi thì lúc mình làm xong mình úp ngược thì nó vẫn úp ngược. Còn lúc mà em bỏ cái này cũng đã được 5 ngày trong tủ lạnh rồi cả nhà. 5 ngày trong tủ lạnh rồi. Và đến bây giờ 5-6 ngày trong tủ lạnh rồi. Thì lúc nào cho ra thì khi úp ngược được thì nó đều úp ngược được. Và sữa chua không có bị gọi là tách nước cả nhà. Sữa chua không có bị tách nước. Và khi mà ăn đấy thì nó rất dẻo và mịn như thế này. Nên là tùy nhá, tùy mọi người thích cái độ ngọt như thế nào thì mọi người sẽ cho vào trong sữa chua như thế. Và mình chỉ cần nắm vững cái người ta gọi là cái quy tắc để làm sữa chua thì em thấy lúc nào làm cũng thành công cả. Và sữa chua không hề bị nhớt. Và khi mà em cho vào trong ngăn đá, sữa chua nó cũng không có bị giam đá luôn. Kể cả sữa chua này lẫn sữa chua túi. Nhưng mà thường thì em sẽ thích ăn sữa chua để trong ngăn mát hơn là sữa chua để trong ngăn đông. Bởi vì là tuy là nó không giam đá nhưng mà nó lạnh hơn. Em thì em khoái ăn như thế này hơn.
Kể cả mọi người làm sữa không đường hoặc là sữa, nhiều người thì không thích cái vị gọi là sữa ông thọ, sữa đặc á, thì mọi người có thể cho thêm đường hoặc là cho một xíu đường cũng được, hoặc là mọi người cũng có thể không cho đường, nhưng mà mình nhớ là cái nhiệt độ của sữa khi mà mình cho cái men cái sữa chua vào thì cái thành công nó sẽ lớn hơn, tầm độ khoảng 4-5 độ, 40 đến 45 độ. Và em làm lần nào cũng thấy thành công, kể cả là cái sữa ít đường hay là có sữa nhiều đường, có sữa ông thọ hoặc là không sữa ông thọ ấy, thì nó chỉ là chất tạo ngọt thôi cả nhà. Đó. Do em làm cho cả gia đình ăn, thế nên là em mới cho thêm sữa đặc, bởi vì nhiều người không quen ăn sữa chua không đường ấy. Nhưng mà ăn như thế này thì độ ngọt vừa phải. Làm sữa chua không hề khó đúng không cả nhà? Những cô chú anh chị em xem video thì cả nhà nhớ like, share, và những ai chưa đăng ký thì nhớ đăng ký cho em Thanh và đón xem những video tiếp theo của em Thanh Trần Channel. Cảm ơn tất cả các cô chú anh chị em. Tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video lần sau.